Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Hôm nay là một ngày rất vui tại vì mình phải dậy sớm. Bây giờ mới khoảng tầm 7 mấy 8 giờ sáng thôi, trời rất là mát và kiểu trong xanh, không có một xíu mây mưa nào hết. Không khí thì dịu dịu, se se lạnh lạnh. Và kể cả cái khách sạn bên kia, chủ khách sạn vẫn còn chưa mở cửa luôn. Trước tiên thì bây giờ mình sẽ đi kiếm chỗ ăn sáng đã. Ở đây có một cái chợ phiên của Chiang Mai. Hồi xưa ở đây thì cũng có rất là nhiều dân tộc á, tại vì khu này cũng ở trên núi mà. Thành ra là bây giờ chính quyền họ bắt đầu mở cái chợ phiên đó để họ duy trì lại một cái tập tục truyền thống. Mình sẽ đi tham quan chợ phiên xem có khác gì chợ phiên ở Tây Bắc hay là Đông Bắc Việt Nam không nha. Chờ một tí mình đến đó rồi mình sẽ chia sẻ mọi người. Chợ sẽ ở trong đó, có ghi là sẽ không dùng bịch ni lông. Mình sẽ đậu xe máy ở khu này. Mọi người có để ý là ở trong chợ này mỗi người sẽ mang cho mình theo một cái túi vải. Vì quy định của chợ họ sẽ bắt đầu không sử dụng túi ni lông vào đầu tháng sau. Ôi vẫn còn một số cô cầm túi ni lông. Chợ phiên Chiang Rai này thì sẽ họp vào thứ Bảy và Chủ nhật hàng tuần vào từ 6 giờ sáng cho đến trưa là tan. Ở đây thì mình thấy có khá nhiều cô chú đến chợ sớm và bắt đầu mua rau, mua củ mang về nhà rồi. Thành ra nếu mà bạn nào muốn đến đây sớm thì tầm khoảng 6 giờ, 7 giờ sáng á, đến sẽ vui hơn. Bây giờ mình đến tầm khoảng 8 giờ thì cũng hơi trễ rồi. Rồi mình đang đi vào trong chợ. Bên đây là quầy rau củ, hấp. Rộng lắm nha. Mình có thể, mọi người có thể nhìn thấy một vòng nè. Bao từ mé bên kia cho tới bên đó, qua trong nhà lòng ở bên này. Kia có thằng nhóc đang đập trứng phụ mẹ kìa. Giỏi quá. Mình sẽ đi vòng qua trong khu này để xem mọi người buổi sáng đang bán những loại bánh gì. Ở đây có bánh tráng, bánh kẹp, đậu luộc nè. Bên đây thì có bán cả bánh tét, bánh ít thái. Bên kia. Mình nghĩ là mình sẽ mua một cái bánh này ăn thử xem trong đây nó có gì. Coconut and banana. À, bên đây là bánh chuối, còn bên đây là bánh dừa. Mình sẽ mua một cặp bánh chuối. Như vậy là một cặp một cái. Giống cái bánh chưng gù của Việt Nam mình cũng có một cặp vậy ha. How much? 10 baht. 10 baht. Chỉ có 10 bạc một cặp này thôi. Bên đây thì chú này đang làm những cái loại rau luộc. Người Thái rất thích ăn những cái loại rau luộc như vậy. Họ sẽ có nhiều loại nước sốt bên đây. Và xếp một cái mâm xung quanh rất nhiều nấm nè, rau luộc. Kia có bông xô đũa, có đậu bắp, có nấm. Chỉ có 30 bạc một cái rá này thôi. 30 bạc thì tầm khoảng 21-22 ngàn tiền Việt Nam mình. Sáng sớm nên mình sẽ để cái này ăn sau. Mình sẽ ăn những cái món nhẹ nhẹ trước đã. Món gì vậy ta? Giống mít non đó ha. À, bắp cải họ luộc lên, họ xiên sâu như vậy. Ô, nhiều loại bánh quá. Bên kia có cả cơm lam kìa. Gạo nếp họ sẽ bỏ vào trong đó và họ sẽ làm cái kiểu ngọt ngọt. Bỏ gạo nếp, nước cốt dừa, đường vào. Y chang cơm nếp. Bánh ú mini ấy. Có cả bánh gai nữa kìa. Bánh gai, bánh ú, đủ thứ. Xong rồi một hộp họ sẽ trộn dừa nạo như vậy và một hộp như vậy họ bán là cũng 20 bạc. Những cái chén được làm từ lá chuối, dễ thương ha. Ôi trời, người Thái họ rất là thân thiện nha. Kiểu mà mình đi mình lúc nào cũng gặp mọi người nhìn thấy mình cầm camera như vậy họ đều cười rất là tươi và họ cũng không tỏ ra khó chịu lắm. Ở bên đây là một loại giống như là bánh bèo của Việt Nam mình nhưng mà dùng những cái ly nhỏ này để mà hấp. Nhưng mà nó chắc là bánh ngọt. À, đây có bánh thốt nốt này, bánh bò thốt nốt. Mình sẽ mua một hộp này. How much for one? 35 bạc cho một hộp bánh bò thốt nốt ở đây. Bên đây thì giống như bánh đúc của Việt Nam mình ha.
Cái khu này giống như là khu tráng miệng, tí xíu mình sẽ quay lại đây ăn sau. Giờ mình sẽ đi tìm những cái món chính ở trong kia. Mọi người thấy cái chợ này rất là đông vào buổi sáng và bán đầy đủ thứ trên đời trời dưới đất luôn. Cái chú hát bài này cũng lớn tuổi rồi nha. Ôi nhìn chú rất là nghệ sĩ luôn á. Mấy cô này thì một tuần cổ sẽ mang ra chợ bán những cái món mà ở nhà cổ có. Ở đây thì có rau cải nè, rau muống ruộng nè, có một xíu mồng tơi, có cả ngò gai, vài cái bông xôi đũa. Giống y chang chợ phiên bên mình thôi. Nhưng mà đổi lại thì ở đây họ có bàn ghế để họ ngồi bán, chứ không phải là chỉ ngồi dưới đất không. Swadika. Đu đủ. Ở đây hầu như ai cũng dễ thương. Mọi người nếu mà nhìn thấy mình họ sẽ cười rất là tươi. Chú bên đây thì bán nấm, 50 bạc cho một bọc này, 30 bạc cho bọc nhỏ hơn. Nấm kim châm ở đây thì 20 bạc, 30 bạc. Cũng rẻ ha, 20 bạc là khoảng 15.000 đồng một bọc nấm kim châm này. Và chú sẽ vô bọc ở đây để chia nhỏ ra bán với mọi người. Có cả nấm mèo, lá dứa, có cả bạc hà môn. Mấy cái bông chuối bên kia, một cái bông chuối như vậy chỉ có 10 bạc thôi. Rẻ ha. Trong đây thì có khoai tây, có cả bí. Mỗi trái bí đều được dán giá hết. Mỗi nải chuối cũng đều dán giá hết luôn. 30 bạc một nải, 35 bạc một nải tùy vào lớn nhỏ. Nên ở đây giá cả rất rõ ràng, mọi người không cần phải lo trả giá gì hết. Hi. Mọi người có thấy cô đang ngồi đó không? Cô đang quấn một cái lá dứa thành hình cái bông hoa. Lá dứa này thì cũng là lá dứa ở nhà mang ra luôn. Rất là điêu luyện nha. Sắn một hồi ra một cái bông hồng màu xanh lá cây. Cô dễ thương quá. Cô phát hiện ra mình quay phim và cô cười. Cái này thì mình có thể mang về nấu chè. Ở đây mọi người hạn chế dùng đồ nhựa nhưng mà mình thấy cũng vẫn sử dụng. Thành nguyên một cái bông hồng, bỏ vào nồi chè là đẹp hết sảy luôn. Từ khi mà phát hiện máy quay tới bây giờ thì cô cứ tủm tỉm cười thôi. Quá dễ thương. Wow. Cô hành nguyên một bó luôn. Wow. Cảm ơn không? Lá trúc xả các loại gia vị để mà nấu trong các món ăn của Thái Lan. Mọi người thấy lá trúc nó sẽ hình dáng, nó có hai cái lá nhỏ ghép lại với nhau. Nhìn nó sẽ giống như là lá bưởi lai với lá chanh vậy ha. Có cái trái trúc sần sần này. Ở Thái Lan mà không có lá trúc là không làm nên được gia vị Thái Lan. Hầu như các bạn ăn tôm dum, ăn cà ri, ăn mấy cái món như là lạp xưởng, xiềng mai đều bỏ lá trúc vào trong đó. Rất là thơm, thơm gấp nhiều lần lá chanh. Chanh dây vàng nè, gừng, dưa leo, mọi thứ đều bỏ vào bọc nhỏ nhỏ và có để giá rõ ràng. Một bịch dưa leo như vậy là 10 bạc. Mấy trái chanh vàng là cũng 10 bạc. Củ gừng họ cũng dán giá lên củ gừng luôn, 15 cho tới 20 bạc một củ. Cà tím, mấy trái cà tím đúng dễ thương luôn á. Ở đây có mấy cái bông cải, mọi người thấy bông cải bị sâu rất là nhiều. Chắc là mình nghĩ họ trồng ở nhà không có chuyên trồng á, nên họ cũng không xịt nhiều thuốc, cũng không bón nhiều phân nên bông nó cũng nhỏ và nó cũng hay bị sâu. Chủ yếu những người bán ở đây là những người dân xung quanh này, họ là nông dân, họ trồng rau củ quả và họ mang đến đây. Mướp khía. Sorry. Đây là trái mướp khía. Mướp khía là một trong những cái trái mà rất là hồi nhỏ mình rất là hay ăn, nhưng mà lớn lên thì mình không thấy ai trồng nữa. Mẹ mình thích ăn trái này lắm luôn, lâu lắm rồi mới nhìn lại hình dạng trái mướp khía. Còn đây là ớt hiểm nè, ớt chim ị ở Việt Nam mình á. Loại ớt này rất là cay và thơm. 10 bạc một bịch ớt như vậy. Dạ. Đây là trái gì ta? Giống như một loại đậu. Lạ quá ha. Cái này thì mình lần đầu tiên thấy. Còn đây là rau đay nè. Rau đay cũng có một bó nhỏ xíu ha. Nói chung mọi thứ là một bó nhỏ nhỏ. Ở kia có mấy trái lê kim ma, cái thứ trái mà mình ghét nhất thế giới. Ôi nó còn nứt vỏ rồi nữa kìa.
Mọi người có thể thấy ở đây là bà con sẽ ở nhà có cái gì sẽ mang ra bán cái đó. Đa phần những người bán ở đây là nông dân, họ có thể là trồng chuyên một cái loại gì đó như là nấm nè, hoặc là họ có thể ở nhà có mọi thứ một xíu họ cũng có thể mang ra. Kiểu dễ thương ha, cứ cuối tuần thứ bảy chủ nhật lại gom ở nhà có rau củ quả gì dư hoặc là nhiều có thể đem ra đây bán, sẽ được giá hơn bán trực tiếp cho thương lái. Tại vì dù sao cũng là bán lẻ mà, nhưng mà dù sao nó cũng rẻ hơn so với ngoài chợ bình thường. Và đồ ở đây thì cảm giác giống như là nó sẽ đảm bảo chất lượng nhiều hơn. Mình đang đi lại phía bên đây. Bên đây còn một quầy đồ ăn rất là rộng ngoài trời. Ồ, bánh tam giác mạch thì phải. Ồ, lúc nào người ta cũng cười tươi hết nha. Hay thật, mình thấy bên đây mọi người rất là vui vẻ. Sau đó bỏ mè đen nè, mè trắng, đậu phộng đồ vào. Sau đó sẽ cắt nhỏ ra. Ở trong nhân nó là có bột mè và bột đậu phộng rồi, mà chỉ còn rưới lên trên nữa. Ở đây mình thấy có cái mai cua họ nướng lên này. Mình sẽ mua một bịch 50 baht. 30 50 baht là gồm có cả cơm nếp. Còn nếu mà không có nếp thì chỉ có 30 baht thôi. Thank you. Ở trong đây có một cái nhà kiểu nhà cổ của Thái. Mọi người ngồi đông ghê á. Mình sẽ vào trong đó ngồi, thấy có vẻ rất mát. Vẫn còn đông nha. Mọi người thấy không? Nguyên cái phiên chợ này rất là rộng. Chủ yếu là người dân địa phương họ đến đây chơi vào cuối tuần. Và khách du lịch thì cũng có một ít. Vào trong đó ngồi cho mát nha. Để bỏ giày ngoài này. Mình sẽ kiếm chỗ trống để ngồi. Mình vừa vào trong một cái nhà cổ ở chính giữa cái chợ. Ở đây thì có rất là nhiều mọi người ngồi xung quanh đây và bày ra ngồi ăn. Mình cũng bắt chước, mình cũng ngồi bày theo. Mọi người hãy xem cái sạp đồ ăn của mình đây. Cơm nếp này họ gói vào trong cái lá chuối. Một nửa là họ dùng cái màu của bông hoa đậu biếc, còn một nửa là họ dùng cái gạo nếp trỏng. Đây là cái phần mai cua đồng. Mai cua đồng họ dùng cái gạch cua và họ trộn với trứng. Sau đó họ đánh nhuyễn lên và đem đi nướng cho nó đông lại như vậy. Và cái này sẽ được ăn chung với lại cơm nếp. Lấy một miếng nếp nè, bóp tròn lại. Ôi bự quá, nhỏ thôi, vừa đủ thôi. Mình sẽ nắm tròn lại. Sau đó mình quẹt vào trong cái phần mà gạch cua và trứng này. Đấy. Món này đặc biệt nha. Cảm giác mình ăn vào mình nghe cái mùi cua đồng rất là rõ. Béo béo, thơm thơm gạch cua. Chấm với cơm nếp dẻo dẻo ăn rất là hợp. Khi mà nướng lên như vậy, cái mai cua nó thơm hơn và nó thấm cái mùi thơm vào trong cái gạch cua nữa. Thật ra món này ăn cảm giác rất là kích thích. Mình sẽ ăn thêm một miếng nữa. Bạn nào qua đây thì nhớ kiếm cái món mai cua mà gạch cua này để mà thử. Mình là một đứa rất là thích ăn gạch cua, nhất là cua đồng. Không phải. Mình là một đứa rất là thích ăn cua, nhất là cua đồng. Còn gạch cua thì thường mình sẽ không có thích ăn. Thường mình ăn cua hay gì đó mình chỉ thích ăn gạch cua mà nấu ở trong cái bún riêu thôi. Gạch cua đã được múc ra và nấu riêng ở ngoài. Còn mà con cua hấp, con cua luộc mà ăn gạch cua riêng thì mình ít khi ăn. Tại vì cái vị đắng đắng cũng như cái mùi đặc trưng của nó khiến cho mình cảm thấy không thích lắm. Và một cái món tiếp theo nữa. Bánh này thì họ đã hấp sẵn rồi. Sau khi mà bắt đầu đem bán á, thì họ để lên cái lò họ nướng lại một lần nữa. Dồn cái nhân mè ở trong. Ôi dẻo quá nè. Xong rồi phủ lên một xíu bột mè và bột đậu phộng nữa. Mình sẽ ăn thử xem ra sao. Rất là thơm mùi lá chuối. Mùi lá chuối trong cái lá chuối mà họ kẹp cái bánh. Và khi cái bánh nóng như vậy bỏ vô cái chén lá chuối khô nè, cái mùi lá chuối khô đây nó thấm vào trong cái bánh nữa. Cảm giác giống như ăn bánh mochi vậy á, nhưng mà mochi phiên bản nướng. Giống bánh mochi nướng, nó hơi cứng hơn một xíu là vì đã nướng qua rồi.
ăn cái bánh này xong mình thật sự mình rất khát nước luôn á. Xếp một tí nữa là bị mất nghẹt thở rồi. Đi Thái Lan mình rất là thích mấy cái chén, mấy cái ly nhỏ nhỏ mà họ làm bằng lá chuối như vậy. Mọi người nhìn nè, lá chuối nha, họ đan lại, họ xếp lại thành cái ly. Mấy cái cọng mà tre á, họ vuốt mỏng ra, mọi người thấy không? Họ dùng làm chỉ để họ đan những cái lá chuối này khít lại với nhau để đựng những cái món chiên, những cái món xào, những cái món nướng, những cái món mà không có nước á, rất là hiệu quả và nhìn cũng rất là dân dã ha. Mình hy vọng là sau này Việt Nam mình cũng sẽ tận dụng những cái loại lá tự nhiên như vậy để làm thành những cái loại đồ đựng đồ ăn như vậy, nhìn rất là hay. Ở miền Bắc Thái Lan thì đặc trưng là chợ phiên, còn miền Nam cũng như là ở Bangkok, miền Trung Thái Lan thì đặc trưng là chợ nổi. Thật ra chợ phiên và chợ nổi thì Việt Nam mình cũng có, và đặc biệt nữa là Việt Nam mình cái chợ phiên và chợ nổi là nó tự nhiên và nó còn duy trì theo kiểu là nhu cầu thực tế. Còn Thái Lan thì khi mà kinh tế phát triển, chợ nổi và chợ phiên của họ không có còn được đông đúc như hồi xưa nữa, thành ra nó bị mai một dần. Cho nên chính phủ Thái Lan họ đã có rất là nhiều chính sách kiểu xây dựng nên quy hoạch lại chợ phiên để dành cho khách du lịch như vậy. Chợ phiên cũng như là chợ nổi luôn. Các bạn đi chợ nổi ở Bangkok thì các bạn sẽ thấy là nó là một cái chợ do con người xây lên và do chính quyền quy hoạch thôi. Nó không phải là chợ tự nhiên, nhưng mà nó lại rất là đông khách. Vì nó tạo ra được một cái nơi để cho người địa phương cuối tuần có thể đến đó để mà ăn uống, để mà tụ họp bạn bè. Khi mà người địa phương họ cảm thấy họ thỏa mãn được nhu cầu thì khách du lịch họ thấy đông đúc và họ thấy giá cả hợp lý, họ cũng tập trung đến đó. Thành ra là cái chợ phiên và cái chợ nổi của Thái Lan nó cứ càng ngày càng phát triển thêm như vậy. Còn chợ phiên và chợ nổi của Việt Nam mình thì kiểu giống như là nó khi mà có du lịch á, mà không có được sự quản lý và quy hoạch đúng mức, thành ra cái du lịch nó làm ảnh hưởng đến cái sự truyền thống luôn. Nó làm cho chợ phiên và cái chợ nổi của Việt Nam mình càng ngày nó càng mất đi cái bản sắc riêng. Cho nên khá là tiếc á. Mình hy vọng một lúc nào đó chính quyền sẽ tìm ra được hướng đi phù hợp cho chợ nổi cũng như chợ phiên ở Việt Nam để cạnh tranh trực tiếp với chợ nổi và chợ phiên ở Thái Lan luôn. Bên đây có một cái khu mà các bạn đang ngồi hát với nhau nên hơi ồn một xíu. Bên đây thì là cái khu mọi người đang bán nước ép các loại mứt. Có mấy cái quầy kiểu xe tải nữa nè. Rồi bàn ghế sắp xung quanh dễ thương á. Có một cô lớn tuổi đang ngồi uống cà phê ở đằng kia. Mình sẽ mua một ly cà phê để uống cho nó tỉnh táo. Mình có mua một ly cà phê cold brew hương quế. Mọi người thấy này, 75 baht một ly này. Anh bán cà phê trong đó anh đang mặc đồ truyền thống của dân tộc anh. Khao khinh khao. Đây là cái ly cà phê pha lạnh của mình. Thông thường thì cà phê này, thông thường các bạn uống cà phê có hay cảm thấy cà phê hay bị chua không? Cà phê nó chua là vì nhiệt độ nóng của nước á, nhiệt độ cao sẽ làm cho axit trong cà phê tiết ra và làm cho cà phê có vị chua. Thành ra người ta mới nghĩ ra cái cách mà dùng nước lạnh để mà pha cà phê. Họ dùng nước lạnh và ủ cà phê trong vòng rất là lâu, 5, 10, 20 tiếng. Khi đó cà phê nó mới tiết ra cái caffeine và cái chất trong cà phê của mình. Nhưng mà đổi lại nó giảm đi cái nồng độ axit đi rất nhiều. Thành ra cà phê pha lạnh như vậy sẽ đỡ đi cái vị chua và mình uống nó vẫn thơm cà phê. Đây là một trong những cái phương pháp pha cà phê rất là mới ở Việt Nam nhưng mà rất là quen thuộc trên thế giới rồi. Bạn nào mà có thích uống cà phê có thể thử qua một lần. Ở đây có một cái chỗ để mọi người rửa tay, để khi ăn những cái món bằng tay, bóc tay thì nó sẽ sạch sẽ hơn. Bên kia là quầy bán các món mặn. Mình sẽ đi vào đó xem có món gì ngon hay không. Bên đây có cá chiên nè. Có gà quay nè. Gà quay luôn, mấy cái lu phía sau này để quay gà đó. Wow. Gà kiểu một con nó cũng nhỏ nhỏ ha, lớn hơn nắm tay một xíu. Giá là 120 cho tới 150 baht một con tùy vào kích cỡ. Đây là cái lu của ảnh. Cũng khá là nóng nha, người sẽ xem ở trong đây. Wow. Gà được xếp vòng quanh. Cái lu thì nó vẫn còn giữ được độ nóng. Ở phía dưới các bạn thấy cái lỗ không? Bình thường họ sẽ bỏ cái lò than vào trong đó để mà quay gà. Con gà nhỏ thôi nha, nó chỉ lớn hơn nắm tay của mình một xíu thôi. Và anh này sẽ chặt ra giúp mình luôn. How much? 65 baht cho nửa con gà này.
Cuối cùng thì mình đã tìm được chỗ ngồi ở đây. Ở đây có một cái khu bàn ghế cho mọi người ngồi lại ăn, nhưng mà nó khá là đông á. Thành ra là nãy giờ mình phải đứng kiểu chờ người khác ra là mình nhào vô liền. Và mình đã bày cái mâm đồ ăn của mình ở trên bàn rồi đây. Hôm nay mình có kêu nửa con gà nướng. Gà này là gà kiểu gà quay lưu. Có kêu thêm 5 cái bánh bò thốt nốt ở đây. Mọi người thấy giống bánh bò thốt nốt ở An Giang Việt Nam mình không? Y chang luôn. Ở phía trên còn bỏ một xíu cái cơm dừa nạo nữa. Đây là cái bánh tét. Bánh tét nhân chuối mình sẽ để qua một bên ở đây. Và mình có kêu thêm một phần cơm nếp. Cơm nếp này họ gói vào trong cái lá chuối. Có 10 bạc đồng một cái này thôi. 10 bạc là tầm khoảng 7.000, 8.000 gì đó. Mình sẽ bắt đầu ăn con gà của mình trước. Ở đây họ có cho thêm một cái sốt me để cao chấm cùng nè. Gà nướng là một trong những đặc sản ở Chiang Mai và bạn nào đến Chiang Mai đều phải thử qua. Đây. Gà được ướp với một xíu tỏi và nước mắm thôi. Kiểu không có quá nhiều gia vị, hơi có mùi xả trong này nữa. Thông thường mình thấy người Thái mà họ nướng gà họ hay bỏ tiêu với lại cái rễ ngò họ giả vào trong cái nước ướp á. Mình sẽ chấm vào trong cái nước sốt me này. Gà được quay khá là mềm. Cái nước sốt me thì kiểu chua chua ngọt ngọt cay cay, rất là hợp với thịt gà. Mình rất là thích cái nước sốt me chấm gà ở đây. Ở bên ngoài á thì cái da nó sẽ khô lại, nhưng mà bên trong thì vẫn còn ẩm. Mình sẽ lấy một nửa cơm nếp mà màu đỏ và một nửa cơm nếp hoa đậu biếc màu xanh. Sau rồi mình sẽ dùng tay mình bóp lại cho nó tròn. Và mình sẽ kẹp với một xíu thịt gà, một xíu da này, và xé cái phần thịt này. Sau đó chấm hết cái này vào trong cái nước sốt. Mình ăn ngay cái phần ức á, có thêm cái lớp da béo béo bên ngoài nữa, cộng với cơm nếp dẻo dẻo. Món này rất là hợp cho buổi sáng, rất là chắc bụng. Ở đây mình có kêu thêm 2 cái bánh tét nhân chuối. Và mình sẽ mở ra thử xem nó có khác gì với bánh tét nhân chuối ở Việt Nam không. Họ gói 2 cái lại cùng một lúc á. Giống như cái kiểu mà ở miền Bắc mình mọi người hay gói bánh chưng gù thì cũng kẹp 2 cái lại gói như vậy. Hình dáng cũng gần giống bánh chưng gù nha, chỉ có khác là nó không bị gù thôi. Nhân chuối rất là dẻo và béo, cộng với chuối rất là ngọt. Nhưng mà màu chuối rất là chán nha, màu chuối nó màu trắng, chứ không như bánh tét Việt Nam mình là cái nhân chuối nó sẽ chuyển sang màu đỏ. Thông thường mà chuối mà mình ngào với một xíu đường á, rồi mình gói bánh tét như vậy, khi mà hấp luộc lên á thì tự nhiên cái nhân chuối nó cũng sẽ chuyển sang màu đỏ. Nhưng mà bánh chuối ở đây thì mình lại thấy cái nhân nó vẫn màu trắng, nhưng mà nó vẫn ngọt. Có thể là một giống chuối khác. Trong gạo nếp họ có bỏ nước cốt dừa ăn béo béo, nhưng mà đặc biệt rất dẻo. Các bạn để ý là các bạn nấu xôi hoặc là gạo nếp á, bỏ nước cốt dừa vào thì gạo lúc nào nó cũng sẽ, nếp lúc nào nó cũng sẽ dẻo hơn bình thường. Tại vì cái phần dầu ở trong dừa á, nó sẽ giúp cho cái nếp nó giữ được cái độ ẩm và nó lâu bị khô hơn là so với nếp bình thường. Còn đây là cái bánh bò thốt nốt. 5 cái là khoảng 7 bạc một cái thôi. 7 bạc một cái là khoảng tầm 5.000 tiền Việt Nam mình một cái thôi. Rất là thơm mùi cái cơm của trái thốt nốt á. Thốt nốt là một trong những cái loại cây trồng rất là đặc trưng ở Thái Lan cũng như là Campuchia. Ở Việt Nam mình, ở khu vực những người Khmer sinh sống á, là ở An Giang hoặc là Trà Vinh thì thi thoảng mình vẫn thấy cây thốt nốt. An Giang rất là nhiều nha. Cái trái thốt nốt khi mà nó chín xuống nó sẽ rụng xuống đất, và cái phần sơ của nó sẽ có cái phần cơm vàng vàng. Họ sẽ bắt lấy cái phần cơm vàng đó và trộn với bột gạo, không có cần bỏ men gì hết. Cái cơm vàng nó sẽ tự động lên men, và khi mà dùng cái bột mà trộn với cái phần cơm thốt nốt màu vàng đó hấp lên thì nó sẽ tự nở lên thành cái bánh thốt nốt luôn. Khác hoàn toàn so với cái bánh bò bình thường của mình phải dùng men rượu. Bánh ở trong rất là xốp, và cái xốp của nó sẽ không có phải là rễ tre như bánh bò của mình. Bánh không hề ngọt nha, họ nêm rất ít đường, có vị béo béo của nước cốt dừa. Kỳ lạ là mình còn nghe cả mùi chuối trong này nữa, không biết là họ có bỏ thêm dầu chuối hoặc là họ có thể quết chuối bỏ vào trong này không chừng, có thêm cái mùi chuối thoang thoảng lạ ha. Nhưng mà nó sẽ hơi khô, hơi khô. Bạn nào qua đây thấy bánh bò thốt nốt thì cũng có thể mua ăn thử nha. Có một chú đang làm bong bóng. Ôi mình đã luống tuổi để mà chơi mấy cái trò này rồi. Chú mới đưa cho mình cái bong bóng, nhưng mà mỗi lần nhìn mấy cái chú làm bong bóng như vậy mình cảm thấy rất là thích nha.
Chứng tỏ là mình vẫn còn trẻ mà, đúng không? Chứ nếu mà mình già thì mình nhìn mình đâu có thích những cái này đâu. Đây là cái trái tim mà mình được chú Hề lúc nãy chú mà hỏi bong bóng với chú tặng. Chú rất là dễ thương luôn á. Chú thấy mình muốn chụp hình với chú, xong cái chú nói là để tôi làm một cái trái tim chụp hình cho đẹp. Xong rồi chú tặng mình luôn. Mọi người thấy cái chú này giống như trong phim kiếm hiệp không? Trong phim mà mình hay xem là những người mà kiểu kỳ nhân dị sĩ, những ông mà cao thủ võ lâm khi mà chán cảnh đánh đấm rồi bắt đầu quy ẩn giang hồ, xong rồi ngồi bán một cái gì đó trong chợ ẩn mình chờ một ngày nào đó để tái xuất giang hồ. Đó, nhìn chú này là tưởng tượng y chang trong phim kiếm hiệp như vậy. Chú có cái giỏ mà cái giỏ bình thường mọi người hay dùng để đựng cá, để đi bắt cá đó. Xong chú có để một cái dòng chữ phía trước nè, muốn trả nhiêu thì trả. Mọi người uống xong có thể bỏ tiền vào trong đó. Chú đang dùng cái lò than để nấu nước sôi lên và chuẩn bị pha cà phê ở phía đó. Một cái cách kinh doanh cũng rất hay nha. Ở đây có trà sữa Thái. Đổ cái trà sữa vào. Nhìn như chai rượu á. Thank you. Trời ơi, anh tưởng mình là người Trung Quốc, ảnh kêu xí xì mới ghê chứ. Em là người Việt Nam anh ơi. Bên đây còn có cả da ua nữa. Mình sẽ mua một hộp da ua để ăn. How much for one? For small size 15 baht and big size 30 baht. Yeah, size lớn là 30, mình sẽ mua một cái size big size. Low sugar. Yeah. Khao. Ở đây mình nhìn thấy một quầy kem homemade, mình sẽ vào đây mua một cây 29 tới 49 baht một cây. Mình thấy rất nhiều loại kem ở đây, có cả xoài với ớt nè. Mình sẽ ăn một cây kem bơ 29 baht. Khao. Mình đã mua được một cây kem bơ rồi, đi vào trong kia ăn thôi. Đây là một bữa tráng miệng của mình, gồm có một bịch trà sữa Thái, một cây kem bơ và một cái ly sữa chua dẻo. Kem bơ cũng là một đặc sản ở Chiang Mai. Chiang Mai họ trồng rất là nhiều bơ. Mình sẽ ăn cây kem trước. Lạnh quá. Cái này phải gọi đúng hơn là bơ chanh, tại vì họ có bỏ nước chanh vào trong này nữa, khá là chua. Thứ nhất là vì cái này là kem homemade, không có bỏ hóa chất, cho nên mình nghĩ là họ bỏ chanh vào là mục đích để giữ cho cái que kem nó không bị thâm á. Tại vì bơ thông thường hồi xưa mình cũng làm kem bơ, thì bơ mà không dắt chanh vào thì nó sẽ bị thâm đen nhìn xấu lắm, cho nên họ đã vắt chanh vào trong này. Nhưng mà mình thấy hơi nhiều chanh, thành ra cảm giác giống như đang ăn kem bơ với chanh thì đúng hơn là kem bơ không. Vị béo của bơ, kem khá là xốp và thơm mùi chanh kinh khủng luôn, không có ngọt không đâu nha, chua ngọt. Trời đang nóng như vậy mà ăn cái cây kem bơ chanh như vậy, đúng bài luôn. Sẵn đang ăn cái cây kem nó chua, ăn luôn cái da ua này chua luôn. Chứ mà uống trước cái này nó ngọt thì ăn cái này nó sẽ chua lắm. Da ua kiểu sền sệt. Đó. Cái này là 30 baht một ly như vậy, một ly cũng khá nhiều. Mình sẽ ăn thử nha. Ôi, da ua này không có đường, ít đường lắm, có xíu đường à. Cái này cũng là da ua homemade nhà làm luôn. Ở trong đây mình thấy nhiều thứ nhà làm nha. Mấy người mà bán rau củ thì ghi là nhà trồng, còn mấy người mà bán đồ ăn thì ghi là nhà làm. Kể cả mấy cái đồi lưu niệm cũng ghi là làm bằng tay. Trời ơi, toàn là tự làm không. Sữa chua rất là béo, ít đường và thơm. Tráng miệng của mình hơi bị nhiều á. Cộng thêm một cái bịch trà sữa Thái. Trà sữa Thái là một cái loại trà khá đặc biệt. Tại vì ngoài cái trà ra thì họ còn bỏ vào đây những cái loại gia vị, những cái loại cái cây mà giống như là vỏ quế nè, hồi nè. Họ dùng những cái loại gia vị đó để họ pha chế nên cái loại trà này. Nó sẽ có hơi mùi hương của thảo mộc trong này nữa. Mình mua bịch này hình như là 40 baht. 40 baht là khoảng tầm 30.000 tiền Việt Nam á.
Rất là thơm, kiểu the the thơm mùi thảo mộc, có mùi vỏ quế thoang thoảng trong này và hơi bị nhiều đá. Mình không thích cái kiểu mà đá nhuyễn như vậy, hút nó khó lên lắm. Đá nhuyễn như giờ mình hút mấy cái viên đá nó hay dính vào trong cái ống hút. Gọi là tráng miệng thôi nhưng mà mình vẫn chưa kết thúc bữa ăn của mình ở đây đâu. Mình sẽ đi vòng vòng để tìm thêm nhiều món ăn nữa. Mọi người chờ một tí nha. Bây giờ phải ăn hết cây kem trước đã, không nó bị tan ra mất. Có đứa nhỏ bên kia nó cứ nhìn mình ăn kem nãy giờ tội quá. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.